Tôi đã nói tới vấn đề xe hơi tự lái rồi. Thì cái công nghệ này là hồi trước đó là tôi đã nhờ ông chủ tịch nước Trần Đại Quang ông đem qua bên Nhật Bản đó để mà phối hợp với Nhật Bản để mà làm đó. Và tôi cũng biết là Nhật Bản đang làm cũng rất là ok rồi, cũng sắp sửa thành công rồi. Rồi cái thành phố thông minh đó, thì hiện tại ở đây tôi chỉ phân tích thôi. Chứ các anh chị đã có rất là nhiều mô hình thành phố thông minh rồi. Nhưng mà nói trắng ra mà nói, các anh chị luôn lạm dụng camera. Phải không? Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị luôn, camera chỉ dùng một ít thôi. Chỉ dùng để giám sát là được thôi, chứ nó không thể nào mà nâng cái tầm gọi là thông minh được. Camera thì làm sao mà gọi là thông minh, mà chỉ gọi là giám sát, là chỉ giám sát như cái con đường đó hoặc cái cửa đó là có bao nhiêu người ra vô thôi, chứ còn mà người ta ra vô để làm cái gì thì không ai biết được đâu. Chỉ để dùng để giám sát thôi. Vì vậy chúng ta cần phải có những cái công nghệ mới nữa, giống như những cái công nghệ GPS rồi đấy. Thì cái công nghệ đó các anh chị cũng có luôn, chứ không phải là không có. Nhưng mà có mà không có ứng dụng thôi, mình không có xài thôi. Mình chỉ lạm dụng camera để rồi mà mình quay chỗ này rồi mình chụp chỗ kia rồi mình phân tích khuôn mặt rồi đủ kiểu hết trơn á. Cũng là cái công nghệ camera thôi. Thậm chí là cái slide chim này nó cũng công nghệ camera luôn, mà nó không không có cái gì khác hết, mà nó chỉ toàn là camera thôi. Nhưng mà cho đến khi cái công nghệ xe hơi tự lái luôn là tôi lại dùng định vị GPS, tôi không dùng camera vẫn lái được. Tài xế chỉ nằm ngủ thôi, chiếc xe cứ chạy ào ào mà đảm bảo không bao giờ gây tai nạn. Đó, công nghệ GPS nó vẫn có một cái đất sống của nó. Tại sao cái cửa là phải ra quay camera mới mới phát hiện được ăn trộm? Không, tôi gắn cái thẻ từ thôi là tôi biết rồi. Không, trên mỗi cái điện thoại tôi tích hợp một cái gì đó, một cái mật mã gì đi, nó quét ngang đó là nó biết cái người lạ hay là người quen liền. Tôi đâu có cần camera. Nó yêu cầu anh lạ anh đi vô thôi là nó sẽ báo lên liền. Phải không? Mà nó có nhiều cái như vậy mà các anh chị lại không có tận dụng được những cái đó, mà các anh chị chỉ cứ mỗi camera thôi, muốn chống trộm là phải quay camera, phải gắn camera khắp nhà vậy đó. Nhưng mà cũng không biết chống trộm có được không. Tại vì camera nó không thể nào mà gọi là nó báo lên, nó báo ra ngoài được. Tại vì là chỉ có ê, ê, để tôi về ra ngoài đây cái trong phòng có mấy người. Thì tôi nói với các anh chị, ở cái thành phố thông minh đó là camera dùng để là để ghi hình thôi. Các anh chị đừng có lạm dụng quá nhiều về cái vấn đề đó. Như các anh chị phân chia lên đường, mà lên đường thông minh đó thì các anh chị làm sao dùng camera được? Camera không có làm được cái chuyện đó. Camera là dùng để gì, là ghi hình lại thôi. Thì các anh chị cứ đinh ninh là chỉ camera là ghi hình thôi, còn chống trộm là các anh chị phải dùng cái phần mềm khác. Thì cũng như tôi dùng GPS vậy thôi, tức là mình không nên lạm dụng camera. Nó sẽ có nhiều cách lắm các anh chị. Thì ở đây tôi không có nói cụ thể ra, tại vì có nhiều cách, nhiều cái tôi nghĩ ra, nhiều cái tôi cũng đâu biết các anh chị nghĩ cái gì đâu. Và thậm chí cái mô hình thành phố thông minh thì mỗi một nước mỗi cái khác nhau, phải không? Thì các anh chị dùng thêm cái định vị nữa, kiểu như là ok. Thì mình chỉ nói đơn sơ vậy thôi. Nó khi mà các anh chị định vị rồi đó thì các anh chị mới biết được. Rồi người lạ người quen đó, thậm chí các anh chị định vị các đồ vật ở trong nhà luôn, đã khiêng đi đâu, đã đem đi đâu. Tôi không cần lắp camera, tôi chỉ cần gắn con chip nhỏ thôi, tôi để tôi gắn dính vô trong đó luôn đó, như trong cái tủ, cái bàn, cái ghế của tôi đó. Ai mà khiêng đi đâu là tôi biết liền. Thấy không? Tôi đâu có cần phải gắn camera đâu, mà camera là chỉ để quay lại cái quá trình thôi, tức là cái đó là cái bằng chứng. Còn cái định vị mới là cái quan trọng. Tôi định vị vô trong cái chiếc xe hơi của tôi đó, rồi anh đi ăn cắp thì tôi cho anh lấy chiếc xe hơi đó luôn đó, rồi anh đem đi đâu được đây. Yêu cầu anh bật chìa khóa lên thôi là tôi biết anh ở đâu liền. Thấy không? Rồi làm sao mà anh lấy được đây? Anh lấy anh cũng xài không có được thì anh lấy để làm cái gì? Thấy không? Cái dở của cái camera là nó chỉ là có thể là nó ghi lại, gọi là tang chứng vật chứng đầy đủ giống vậy đó. Nó ghi lại cái cảnh đó thôi, nó ghi hình thôi, chứ nó không có tác dụng gì hết trơn. Các anh chị dùng thêm cái định vị nữa đi, là tôi bảo đảm với các anh chị luôn, nếu mà chống trộm phải không, là chúng ta khi mà các anh chị gắn cái con chip đó vô những cái vật dụng của các anh chị đó, những cái gì mà quý báu đó, thậm chí cái két sắt đó, ai mà mở ra mà lạ phải không, là nó sẽ báo lên liền, là không có mở được đâu, như vậy đó. Đó, tức là thành phố thông minh nó nằm ở ngay chân chỗ đó. Thậm chí luôn cái công nghệ xe buýt luôn mà sắp sửa là tôi kêu Việt Nam luôn đó, là chúng tôi đó
là thì không có thể nào mà văn minh được như bên Hàn Quốc, cũng không thể nào mà văn minh được như thế giới tư bản, nhưng mà chúng tôi lại có cái sự gọi là chuẩn bị khác, là chúng tôi có những cái nút bấm số. Như là cái con đường đó là 4 chiếc xe đi, chiếc xe từ số 1 tới số 4, 1 2 3 4 đó, chạy qua con đường đó mà 4 chiếc xe chạy 4 tiếng khác nhau. Vậy anh đi chiếc xe nào thì anh bấm cái số đó, anh đứng đợi ngay chân cái trạm xe buýt đó, anh có cái số 1 2 3 4 đó, anh muốn đi chiếc nào anh bấm chiếc đó thì chiếc đó sẽ ghé lại đón anh. Còn nếu anh không bấm số nào hết trơn, không là 4 chiếc chạy luôn, nó sẽ không có đón anh đâu. Cái đó cũng được gọi là thông minh, mà cái đó đâu có dùng camera. Thấy không? Cái là chúng ta là tích hợp, gọi là tích hợp hệ thống. Tức là những cái công ty dịch vụ chống trộm đó, người ta nghĩ là người ta quay camera, nhưng mà quay camera là chỉ là làm cái dịch vụ bằng chứng thôi. Với lại các anh chị không thể nào mà các anh chị ngồi canh camera miết được, các anh chị không có làm được cái chuyện đó đâu. Làm sao mà ngồi canh 24/24 được. Các anh chị chỉ có thể là quay là gọi là làm bằng chứng thôi. Khi mà xảy ra cái sự cố gì đó, như hồi đêm rồi xảy ra sự cố gì đó, thì các anh chị mới coi lại camera. Thì các anh chị phải tích hợp thêm cái định vị. Mà khi mà tích hợp thêm cái định vị rồi đó, làm các anh chị mới có được gọi là cái dạng như là cái thông báo chính xác. Tức là khi mà cái gì đó nó được dời đi, và là nó khiêng ra khỏi cái phạm vi khu vực cho phép, cách xa bao nhiêu mét rồi, là các anh chị sẽ nhận được cái thông tin thông báo từ cái con chip định vị. Mà nếu mà các anh chị đã nhận được cái thông tin đó rồi thì cho dù có khiêng bay xuống biển thì các anh chị cũng lôi đầu lên được, tại vì không có chạy trốn được. Lúc đó cái người nắm thông tin đó là những cái công ty gọi là cái công ty dịch vụ chống trộm, mà đa phần hiện tại luôn chỉ dùng camera, hoặc là một số cái thẻ từ mà tôi gọi như là một khóa mà gọi là bấm cái nó kêu tít tít vậy, giống như xe hơi vậy đó. Tức là mình chống trộm ở đây là mình phải để cho anh trộm nó thấy là không thể nào mà gọi là lấy được, mà lấy được cũng không xài được. Thấy không? Chứ không phải mình cứ kêu rùm beng lên đó là được, không cần thiết. Cái đó nó cũng không phải là dở, mà nói hay triệt để thì nó cũng không phải hay. Còn cái vấn đề thành phố thông minh, bữa đó tôi nghe Hàn Quốc nói là sẽ xây dựng Seoul trở thành thành phố thông minh đó, là hiện tại là các anh chị đang bị lạm dụng quá nhiều vào camera rồi. Mà camera là chỉ dùng để ghi hình thôi. Các anh chị nên chen bớt cái phần định vị vô đó một chút nữa, là tôi bảo đảm sẽ thành công. Mà khi mà các anh chị định vị rồi đó, là các anh chị giám sát con người luôn nha, chứ không phải chờ đâu. Các anh chị giám sát con người, các anh chị giám sát cả đồ vật, các anh chị giám sát cả cái cánh cửa, cả cái ngôi nhà, cả cái khu vực. Mà nếu như bình thường thì nó hiện màu xanh, còn mà nếu như có trục trặc nó sẽ hiện màu đỏ. Các anh chị biết cái khu vực nào đang có nghi vấn là các anh chị sẽ tự biết được, các anh chị sẽ quy hoạch rất là nhanh hơn camera. Tại vì camera các anh chị quay lại rồi xong các anh chị đâu có biết cái khu nào nó xảy ra ăn trộm cắp rồi này kia, quậy phá, các anh chị đâu biết. Chỉ khi người ta điện báo các anh chị mới biết. Còn khi mà các anh chị dùng cái định vị rồi không, là nó sẽ chớp đèn đỏ lên cho các anh chị biết cái khu vực đó, và các anh chị bật camera lên là các anh chị biết liền, là các anh chị biết cái tình hình gì đang ở đó liền. Thì nó lẹ hơn camera không làm có được đâu. Tại vì nó quá nhiều camera, mình không thể nào biết được, mình không biết hết được. Cũng giống như mình trên quốc lộ đâu thôi, đường lộ giao thông thôi, mình gắn camera thôi, nó hàng trăm hàng ngàn cái rồi, làm sao mình biết được cái khúc nào xảy ra tai nạn. Nhưng mà những cái chiếc xe mà có định vị đó, nếu mà xảy ra tai nạn không là nó chớp đèn đỏ là người ta biết liền. Không là mình bật cái camera ở cái khúc đường đó, ở cái km số mấy đó, là nó sẽ quay lại cái cảnh đó. Lúc đó thì không ai chối cãi được hết trơn. Mà nếu mà mình mà chỉ dùng camera không á, là mình không biết được, từ khi nào người ta điện người ta báo cho mình biết chỗ đó bị ăn cắp ăn trộm làm sao đó thì mình mới biết được. Chứ còn thôi mình cắn lưỡi, mình không biết được đâu. Mà khi mà các anh chị dùng công nghệ xe hơi tự lái, công nghệ xe hơi bay, rồi cái công nghệ mà tôi nói với các anh chị là đi xe buýt á, mà bên Việt Nam thôi nha, còn tôi bên nước tư bản thì tôi cũng không gành các anh chị đâu, mà tôi biết các anh chị rất là phát triển cái chuyện đó rồi, chắc là các anh chị cũng không cần tới đó. Rồi cái dùng cái định vị đó mà để mà định vị để mà chống trộm đó, mà là như vậy là có thể tạm độ là thông minh đó. Thì cái này nó cũng đơn giản thôi, tại vì các anh chị quá văn minh hơn Việt Nam rồi, tôi cũng không dám ý kiến nhiều, tôi chỉ nói đơn sơ thôi.
Rồi cái video clip kế tiếp là tôi sẽ nói về vũ trụ và cái cách mà chúng ta sẽ chinh phục vũ trụ. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.